Người phụ nữ đến quân đội tìm chồng sắp cưới, nhưng vị hôn phu đang ở trong quân đội lại hẹn hò với người phụ nữ khác. Lãnh đạo quân đội nhìn phụ nữ đáng thương, cho nên bảo cô chọn một người trong quân đội, và người phụ nữ chọn chú của vị hôn phu. Thẩm Ngạn Ninh tái sinh trở lại ngày đính hôn, nhưng Thẩm Lệ Dung cùng với vị hôn phu của cô bị bắt của Tăng Lăng Loan. Cô còn nói là Thẩm Ngạn Ninh tính kế bọn họ. Cha, mẹ, con bị Ngạn Ninh tính kế, là con với vị hôn phu của cô ta. Chuyện đã xong hết rồi, vậy thì nhường Văn Bân cho cô ấy đi. Ý bạn là muốn đổi hôn? Lệ Dung, con đã phải chịu sự ủy khuất lớn như vậy, mẹ nhất định sẽ chủ trì công lý cho con, để cha con dạy dỗ đứa con gái độc ác đó. Mẹ, Ngạn Ninh không cố ý, mẹ cũng đừng trách cô ấy nói đúng. Hôn ước với Hà Gia đáng lẽ phải là của cô ta, bây giờ coi như là trả lại vật cho chủ cũ rồi. Bên ngoài phòng Thẩm Ngạn Ninh khóe môi gợi lên một chút cười lạnh. Đây là người mẹ ruột tốt của tôi, đào tim đào phổi cho con gái nuôi Thẩm Lệ Dung, là kẻ thù của con gái họ. Chuyện này không xảy ra trong kiếp trước, chẳng lẽ Thẩm Lệ Dung cũng tái sinh rồi? Đời trước, Thẩm Lệ Dung chọn kết hôn với đại đội trưởng Hà Văn Bân, nhưng trong lòng anh ta có một ánh trăng sáng. Trốn Thẩm Lệ Dung sau khi kết hôn, còn nuôi ánh trăng sáng bên ngoài, bạo lực lạnh lùng với cô ấy, để cô ấy như là quá phụ. Còn Thẩm Ngạn Ninh thì kết hôn với Vương Thắng Thiên, cùng cậu ấy chịu khổ khởi nghiệp, làm việc chăm chỉ để trở thành người giàu có. Cô ấy đã cống hiến vì công việc, làm việc quá sức, phá thai làm tổn thương, sau này không thể có con nữa. Nhà họ Vương chê cô không thể sinh ra nổi một đứa con, mắng cô chiếm hố xí không đi, cưới về cũng vô dụng. Sau này Thẩm Lệ Dung không chịu được cô đơn, cùng với Vương Thắng Thiên chồng cô lan trên giường. Cô phát hiện gian tình hai người, chụp ảnh chứng cứ muốn ly hôn để Vương Thắng Thiên cút ra khỏi nhà. Còn phải làm cho hai người bọn họ bại danh. Kết quả vì bệnh tim, hai người họ phát hiện và giết hại dã man cô. Nếu Thẩm Lệ Dung nóng lòng muốn cưới Vương Thắng Thiên như vậy, vậy phải thành công thật tốt. Thẩm Ngạn Ninh đạp cửa vào, chỉ thấy hai mẹ con ôm nhau. Thẩm Phù, Thẩm Hoa Cường hai tay sau lưng đứng ở một bên. Chị ơi, em hứa với chị, nếu em lấy chị, em sẽ đối xử tốt với chị cả đời, không cho chị làm việc nhà, cố gắng cho chị sống một cuộc sống giàu có. Thẩm Lệ Dung nhìn Thẩm Ngạn Ninh đi vào, vội vàng giả vờ khóc. Ngạn Ninh, xin lỗi, Tiểu Dung, đừng sợ, có mẹ ở đây, đừng sợ nó phải xin lỗi con. Thẩm Ngạn Ninh, mày lại muốn làm gì? Làm chuyện sai trái còn nóng nảy như vậy, thứ mất dạy. Mày đã từng ở nhà họ Vương, đó là những gì họ dạy mày sao? Mẹ, xin đừng mắng em gái nữa, con tự nguyện kết hôn với Thắng Thiên. Thật đấy, Vương Thắng Thiên tuy rằng hiện tại chỉ là một tiểu tử nghèo, nhưng tương lai sẽ trở thành người giàu nhất thành phố Dương Thành. Để Thẩm Ngạn Ninh kết hôn với Hà Văn Bân, người đàn ông lừa dối bạo lực lạnh lùng đó, đau khổ cả đời đi. Tôi ở nhà Diệp thì không bằng, mỗi ngày chỉ có việc nhà và công việc nông trại không hết. Bà nghĩ họ có thể dạy tôi điều gì? Bố mẹ đẻ không dạy, còn mong người ngoài dạy. Một năm trước, cô ấy vừa trở về nhà, người nhà Thẩm đối với cô đủ loại ghét bỏ, họ nghĩ cô ấy không có văn hóa. Để không bị bỏ qua, cô học chăm chỉ, vụng về, làm hài lòng mỗi người trong số họ. Nhưng trong mắt họ, chỉ có Thẩm Lệ Dung đến là con gái nuôi, cho dù đã phải chịu đựng bao nhiêu. Đó cũng không phải là lý do để mày làm hại người khác. Tôi không hại họ, có bằng chứng nào nói là tôi làm hại không? Hai người này không quản được phần thân dưới súc sinh, nhân phẩm rẻ rách, lăn cùng nhau bị phát hiện thì nó là tôi hại. Nói suông không có căn cứ dám vu khống tôi. Đánh chết mày đi. Thẩm Ngạn Ninh xông lên, kéo tóc Thẩm Lệ Dung vật xuống đất, một cái tát vào mặt cô ta, cố tình xé quần áo trên người cô ta ra, dấu vết màu xanh tím mơ hồ bên trong. Nhiều dấu vết như vậy còn nói là bị người ta tính toán. Trước đây hai người đã tán tỉnh trước mặt tôi, đã ăn nằm từ lâu rồi phải không? Tôi không có em gái, cô không cần phải sống một cuộc sống khó khăn sau khi kết hôn. Cô còn có gì không hài lòng chứ? Cho nên cô ta cố ý dụ dỗ Vương Thắng Thiên say rượu. Nếu đã muốn ở bên anh ấy, tại sao phải đi đường vòng để làm tình cho anh ta? Sao không lấy anh ta, làm vợ anh ta? Đời trước Thẩm Ngạn Ninh cướp người chồng giàu này, đời này nhất định phải đoạt lại. Ngạn Ninh, cô vẫn không thay đổi tính khí bắt nạt người khác. Cô tham phú phụ bần, không muốn cưới anh chàng nông thôn này. Tôi tuy nghèo, nhưng cũng có tham vọng. Cô không thể tính toán tôi cũng không muốn cưới cô. Tôi phải chịu trách nhiệm với Lệ Dung. Có tham vọng phải không? Anh tìm cớ là bắt đầu kinh doanh. Anh đã lấy tổng cộng 8.000 từ tôi trong năm nay. Bây giờ trả lại tiền cho tôi. Không trả lại. Vương Thắng Thiên chỉ cứng rắn 3 chữ. Tiền vào túi đương nhiên không muốn dễ dàng nhổ ra. Tôi không thể kiếm được nhiều tiền như vậy ngay bây giờ. Khi tôi có tiền, tôi sẽ trả lại cho cô gấp đôi. Không đợi được, tôi muốn nó ngay bây giờ. Ai biết khi nào anh có tiền, có lẽ quần lót còn không có mặc. Thẩm Lệ Dung nghĩ đến tiền, Vương Thắng Thiên sẽ trở thành người giàu nhất. Làm sao ngươi có thể nguyền rủa người ta như vậy? Thắng Thiên có đầu óc tư duy, chắc chắn sẽ kiếm được rất nhiều tiền. Lệ Dung, cảm ơn em đã tin tưởng tôi. Trả lại cho cô, sau này không ai nợ ai. Thẩm Ngạn Ninh cầm lấy tiền đến một chút, xác nhận đủ mới bỏ vào túi. Tôi hỏi cô có bằng chứng nào chứng minh tôi tính kế không? Thẩm Lệ Dung nói dối trơ trẽn, mà tất cả mọi người đều đứng về phía cô ta. Đời này cô sẽ không quan tâm tới người khác, chỉ quan tâm đến bản thân. Ánh mắt cô đối với Vương Thắng Thiên tràn đầy hận thù. Hắn vô thức lắc đầu. Đồ hèn hạ, không có chứng cứ, dựa vào một cái miệng con dám ngậm máu phun lên người tôi. Thẩm Ngạn Ninh giơ chân đạp vào ngực hắn. Cô như bị điên, lại nhảy lên, đá và đánh, cả hai bọn họ móng tay giày cào vào mặt nhau. Mèo mã gà đồng bị bắt tại trận. Còn vu khống tôi gài bẫy, các ngươi có gan làm không có gan nhận. Còn cần mặt mũi làm gì nữa? Cô là một con đĩ vô liêm sỉ, làm sao mày có thể thô tục như vậy? Dừng lại đi, Thẩm Phụ, nhìn bộ dạng hắn điên rồi, cũng cảm thấy có thể có hiểu lầm gì đó. Có vẻ họ đã hiểu đại khái mọi chuyện. Thực sự không phải do con làm, không phải, nếu tôi làm thế, cả nhà tôi sẽ chết. Sinh con không có mông. Mày và chị gái mày ở chung phòng, tối qua nó không về, sao mày không ra ngoài tìm cô ta? Tôi mệt, buồn ngủ, cô ta là một người trưởng thành không về nhà thì liên quan gì đến tôi không phải mẹ cô ta. Thái độ của con là gì? Bà ấy là mẹ con. Ông còn giúp người ngoài bắt nạt con gái ruột. Cô nói trước đây không có ai dạy dỗ, hôm nay tôi sẽ kỷ luật tốt cho cô. Cái tát đó sắp rơi xuống. Đột nhiên một ông già bước vào, chính là Thẩm lão gia Thẩm Kiến Quốc.
Dừng lại, ai dám bắt nạt cháu gái tôi? Ông ơi, sao ông lại ở đây? Kiếp trước hắn sau khi kết hôn không thường xuyên về nhà mẹ đẻ, một bên phải chăm sóc gia đình chồng, đồng thời giúp Vương Thắng Thiên khởi nghiệp. Trước khi Thẩm Kiến Quốc ra đi, lúc đó cô ở ngoài thành phố, không thể quay lại để gặp ông ấy lần cuối, trở thành hối tiếc cả đời. Cháu gái ngoan đừng sợ. Có ai đó bắt nạt con không? Thẩm Kiến Quốc xông qua, đối với Thẩm Hoa Cương là một trận đấm đá đá. Thẩm Ngạn Ninh, ngươi còn đứng đó làm gì? Con không đi ngăn cản ông nội ngươi. Thẩm Ngạn Ninh mới chậm rãi tiến lên phía trước đi đến bên cạnh Thẩm Kiến Quốc, không phải để giúp họ, con muốn hắn bị thêm vài cái nữa. Cô lo lắng cho sức khỏe của ông nội. Ông nội, dậy một chút là được rồi, đừng tức giận hại cơ thể. Nghe lời cháu gái ngoan của tôi. Khuôn mặt phụ nữ là quý giá nhất, bản thân nó cũng là nữ. Làm thế nào có thể làm điều đó? Trái tim nó làm bằng gì? Tôi không thể tin nó là con tôi. Ngạn Ninh không cố ý, xin đừng trách cô ấy. Dù sao thì cũng là con ruột của mẹ. Con đã cướp đi chồng của cô ấy, cho nó sống khổ ở nông thôn. Con bé ngốc nghếch này tuy không phải là con ruột, nhưng lớn lên bên cạnh chúng ta, trong lòng mẹ quý con hơn. Đừng nói thế, mẹ sẽ đau lòng. Ngay lúc này, Thẩm Ngạn Ninh xách hành lý đi vào. Không cố ý, tôi sẽ không làm điều đó. Nếu không đặt cái chậu lên đầu tôi, ngươi còn muốn làm vậy, muốn bị đánh, ta sẽ giúp ngươi. Cô ta không đi theo quân đội, mà là đến đảo tìm Hà Văn Bân hủy hôn ước. Đến lúc đó trở về là có thể nhìn thấy Lệ Dung bị người nhà họ Vương bạo hành, sống không bằng chết, toàn thân đầy vết thương, khóc lóc về nhà. Đời này không có sự giúp đỡ của ta, chỉ riêng Vương Thắng Thiên mà đòi giàu có, còn bà vợ giàu nhất nữa. Mờ đi, lũ điên. Chị biết em ghét chị, vì chị cướp bố mẹ và chồng sắp cưới, đều là do chị. Tất cả là chị, xin lỗi em. Muốn đánh thì đánh, cho đến khi em hết ghét. Đánh cô tôi thả bốc phân lợn. Cô không còn quan tâm người nhà Thẩm nghĩ gì về cô nữa. Quá lời biếng giả làm chị em với cô ấy. Thẩm Hoa Cường và Lâm Nguyệt Hồng lại không nói chuyện, nhìn Thẩm Ngạn Ninh một mình xách hành lý đi ra ngoài. Không thể giải thích được, cảm thấy hơi đau lòng. Quả nhiên giọt máu đào vẫn hơn ào nước lã. Khi tôi trở thành người vợ giàu có, nhất định phải để người nhà họ Thẩm quỳ xuống cầu xin tôi. Ngạn Ninh đã mua một vé tàu, rồi lên xe lửa, mang theo hành lý tìm chỗ ngồi của mình ngồi xuống. Bên kia có một đôi vợ chồng ăn mặc giản dị, với một cậu bé. Cậu bé nhắm mắt như đang ngủ. Không lâu, bụng của cậu bé phát ra tiếng ngo tọt, giống như mấy ngày không ăn gì vậy, mà cha mẹ bên cạnh hắn dường như không nghe thấy, nhìn xung quanh như đang tìm ai đó. Chị ơi, đứa bé đó rồi, nếu không đánh thức đứa bé dậy và ăn gì đó trước đi. Chúng tôi không có tiền, con cái nhà ai mà không phải đói bụng mà lớn lên. Nếu cô hay tọc mạch, sao không cho chút gì ăn? Chị ơi, đừng kích động thế, tôi chỉ đưa ra một gợi ý. Đây là con của chị, không có tiền mua đồ ăn có thể hiểu được. Môi em bé nứt nẻ và bong tróc, nhìn là biết thiếu nước nghiêm trọng. Cho bé uống nước đi. Cậu bé đó nhìn rất đáng thương. Hai người lớn mặt đầy dầu, thân béo ú, nhìn có vẻ ăn uống rất đầy đủ. Và chiếc vòng tay vàng trên tay người phụ nữ đó rất có giá trị, không giống người nghèo. Họ không phải là những kẻ buôn người, phải không? Vẫn chưa đợi cô tìm hiểu xác nhận, đột nhiên có một bàn tay đưa tới, lấy đi hành lý trong tay. Ăn cướp. Thẩm Ngạn Ninh hét lên, khoảnh khắc thu hút sự chú ý của mọi người. Điều không ai để ý là người phụ nữ trung niên ôm cậu bé, đi theo hướng ngược lại. Thẩm Ngạn Ninh xông qua, bắt tên buôn người và không để hắn đi. Hắn là kẻ buôn người. Thẩm Ngạn Ninh hét lên, mọi người vây quanh, giúp cô đàn áp tên buôn người, đem đứa bé trong tay hắn đi. Bên kia có một người đàn ông cao lớn đứng dậy, chân dài đá chính xác vào ngực của kẻ buôn người cướp vali. Sau đó Lục Chính Tiêu vặn cánh tay hắn ra sau lưng, đảm bảo hắn không thể chống cự nữa. Mày là ai? Đừng tọc mạch, cẩn thận lão tử làm ngươi không sống nổi. Kẻ buôn người lắp bắp ngay khi nghe thấy, không dám la hết nữa, giống như cà tím khô héo. Thẩm Ngạn Ninh quay lại, mọi việc xong rồi, muốn lấy lại vali, tìm thấy vali của cô bị mở, quần áo bên trong nằm rải rác khắp sàn tàu. Ngay lúc này, Lục Chính Tiêu đi tới, có gì cần giúp đỡ không? Hành lý của tôi. Hành lý của cô bao nhiêu tiền? Tôi có thể bồi thường cho cô. Không cần, không phải bạn làm hỏng nó. Muốn bồi thường cũng phải để cái tên khốn kia, kẻ buôn người chết tiệt bồi thường, nhưng miễn cưỡng còn có thể dùng. Lục Chính Tiêu giúp cô nhặt. Đột nhiên nhặt được một chiếc áo ngực màu hồng của phụ nữ. Hai người nhìn nhau, sau đó nhanh chóng quay đi. Cảm ơn anh. Thẩm Ngạn Ninh hai má đỏ bừng, giống như sắp cháy rồi. Khoan đã, chân cô bị bong gân rồi. Tôi tìm một chỗ giúp cô bôi thuốc. Anh vừa nhìn đã biết bong gân rồi sao? Chấn thương trong chiến đấu là chuyện thường xảy ra. Vậy thì làm phiền đồng chí quân nhân rồi. Sau khi bôi xong thuốc, hai người nói chuyện. Cô đi đâu vậy? Xuống xe lửa, nếu thuận tiện tôi có thể đưa cô một đoạn. Tôi sẽ đến quân khu để tìm vị hôn phu danh nghĩa của tôi. Hóa ra là vợ chưa cưới của đồng chí Chiến Hữu. Hóa ra cô ta đã có đối tượng rồi. Vợ Chiến Hữu không thể đụng vào. Lý lẽ này hắn vẫn hiểu. Rất nhanh hai người đến trạm. Đồng chí, chân cô bị thương, tôi sẽ cho cô đi nhờ. Vậy thì nhờ anh. Không biết tên đồng chí là gì? Chào chị dâu, ở đây. Hai người đàn ông mặc quân phục tiến về phía họ. Lão Lục, không hổ thẹn là ngươi, làm chuyện lớn nhanh như vậy mà đưa chị dâu về rồi. Tôi đã nói lần này cậu về nhà thăm người thân rồi, thì ra là quay về hẹn hò. Chị dâu đại tá thật đẹp. Thảo nào quân khu nhiều đồng chí nữ như vậy thích cậu. Cậu không thèm nhìn lấy ai? Cái gì? Nữ đồng chí này khi bắt giữ kẻ buôn người, vô tình bị bong gân chân, giúp cô ấy đi. Cô ấy muốn đến quân khu của chúng ta tìm hôn phu. Hóa ra là như vậy. Đồng chí nữ xinh đẹp, xin lỗi, là chúng tôi hiểu lầm rồi. Không sao đâu, tất cả đều là hiểu lầm. Đây không phải chỗ nói chuyện. Lên xe rồi nói. Rất nhanh mọi người lên xe. Đồng chí, hôn phu của cô là ai? Không nói là biết cả quân đội, nhưng tôi biết hầu hết. Cô nói tên hắn. Có lẽ tôi biết. Tôi đến tìm Hà Văn Bân của trung đoàn 703. Trung đoàn 703 Hà Văn Bân. Hai người bọn họ nhìn nhau.
Triệu Vĩnh Thành trên ghế phụ, nhìn về phía ghế sau cũng ngạc nhiên không kém. Có gì sao? Không có gì, có phải là Hà Văn Bân, chuyện có ánh trăng sáng bị người ta phát hiện rồi. Có lẽ hai người ở trong quân đội. Họ cũng nghe thấy gì đó. Như vậy cũng tốt, từ hôn sẽ thuận lợi hơn nhiều. Rất nhanh đến doanh trại, họ đưa Thẩm Ngạn Ninh đến phòng tiếp tân chờ. Lệ Dung, xin lỗi, đột nhiên, xe tôi không chạy. Lệ Đình hôn ngày hôm trước để cô một mình. Người chưa đến tiếng thì đến trước. Hà Văn Bân bước vào, khi thấy người phụ nữ trong nhà hầm. Sao lại là cô? Mặc dù hai người không quen, nhưng hắn biết cô thực sự là ai, con gái ruột ngỗ nghịch của nhà Thẩm. Dựa vào mình là con gái ruột, bắt nạt Thẩm Lệ Dung, nhất định phải đưa Thẩm Lệ Dung về nông thôn chịu khổ. Thật độc ác. Cô đến tìm tôi làm gì? Tại sao lại giả làm hôn thê của tôi? Chắc chắn không phải là nơi cô có thể gây ra. Không có gì thì mau về đi. Thẩm Lệ Dung và vị hôn phu của tôi quan hệ tình dục trong khi say rượu vào ngày đính hôn. Gạo đã nấu thành cơm. Hai người tốt rồi. Cô ấy không muốn cưới anh, muốn đổi hôn với tôi. Ở nhà bảo tôi đến tìm anh đổi hôn. Chuyện lớn như vậy sao không thông báo cho tôi? Còn mang theo cả hành lý nữa. Nhà họ Thẩm các người sai con cái làm chủ đổi hôn. Cô coi hai nhà chúng tôi là gì? Đột nhiên, bây giờ không phải đã nói cho anh rồi sao? Gia đình bảo tôi đến đây, tất nhiên là phải mang theo hành lý. Nếu anh không muốn cưới, vậy thì từ hôn đi, không phải lỗi của tôi. Có ích gì với tôi? Đời trước Hà Văn Bân căn bản không yêu Thẩm Lệ Dung, nhưng lại không dám nghịch ý lão lớn tuổi Lục. Cưới về nhà xong không để ý, một bên giang viều với ánh trăng sáng. Ngoài ra còn có một đứa con ngoài giả thú. Từ hôn, cô nghĩ từ hôn là nói đùa sao? Nếu không từ hôn, vậy thì anh chỉ có thể cưới tôi thôi. Hà Văn Bân trong lòng là 100 chữ không muốn, nhưng lại không dám từ hôn. Hắn sợ chọc giận Lục lão gia, sẽ ảnh hưởng đến địa vị của mình ở Lục gia, ảnh hưởng đến tương lai. Vì anh không muốn từ hôn, vậy thì giúp tôi cầm hành lý lên nhà người nhà đi. Chân tôi bị chặt rồi, không tiện. Hà Văn Bân lông mày nhảy lên, phản đối kịch liệt. Cô không thể đi, chúng ta chưa phải vợ chồng. Cô sống ở chỗ tôi sẽ bị người ta chỉ trích. Chúng ta là hôn sự do người lớn quyết định. Sau khi cha mẹ hai bên đồng ý thì sẽ là vợ chồng. Tôi ở lại với anh, vậy thì ai sẽ dám nói gì? Tôi sẽ tìm cho cô một nhà khách ở bên ngoài trước, hoặc khách sạn. Sống trong nhà phụ thuộc phải làm thủ tục rất rắc rối. Đã là buổi chiều rồi, trời sắp tối rồi, không thể làm phiền lãnh đạo. Tôi là hôn thê của anh, tại sao phải sống bên ngoài? Muốn ở chỉ có thể ở nhà người nhà, nếu không thì từ hôn. Hà Văn Bân cảm thấy cô ta đơn giản là vô lý, vốn đã ghét cô ta, lúc này liền thiếu kiên nhẫn rồi. Thẩm Ngạn Ninh, sao mà cô dày thế? Tôi không thích cô, tôi không muốn cưới cô. Tôi có thể cưới Lệ Dung, nhưng không muốn cưới cô gái độc ác như cô. Tôi muốn từ hôn với cô. Ngay lúc này, mấy người lính đi tới. Không muốn cưới ai? Mấy vị thủ trưởng sao gì đại đội trưởng cũng ở đây. Chúng tôi nghe nói trên xe lửa có một cô đồng chí trẻ dùng tay không bắt bọn buôn người. Hay là muốn đến quân khu của chúng ta? Chị dâu quân nhân đi theo quân đội ghé qua xem. Đồng chí nữ cũng có thể chiếm nửa bầu trời. Một việc tốt can đảm như vậy nên công khai nhiều hơn. Lý Chính Vĩ mặc dù bắt kẻ buôn người là chuyện tốt, nhưng cuối cùng là một người phụ nữ. Dùng tay không đánh nhau với bọn côn đồ quá nguy hiểm. Nếu có chuyện gì xảy ra thì sao? Vẫn phải ưu tiên an toàn, không thể tự tiện hành động. Quá liều lĩnh. Nếu không gặp được Lục đoàn trưởng, chỉ sợ hậu quả không thể tưởng tượng được. Xin chào các thủ trưởng. Vị thủ trưởng này, ngài nói cũng đúng, cứu người cũng phải lấy sự an toàn của bản thân làm chính. Nhưng lúc đó tình hình khẩn cấp, những kẻ buôn người quá cảnh giác, đánh cắp hành lý của tôi để chuyển hướng sự chú ý. Đồng phạm đưa em bé chạy trốn. Tôi nghĩ là một phần của đất nước Trung Hoa. Mọi người nên đứng lên vào thời điểm quan trọng, bảo vệ đất nước và mọi người xung quanh chúng ta. Đây là tình yêu gia đình và đất nước mà ai cũng nên có, và trách nhiệm xã hội. Nói hay lắm. Không ngờ cô lại có cái nhìn như vậy khi còn trẻ. Thật là hiếm. Nghe nói cô còn có tài. Thật là phụ nữ không kém đàn ông, nữ anh hùng. Làm ngài chê cười rồi, tất cả đều là công phu mèo cào thôi. Bởi vì ông tôi cũng là quân nhân. Tôi đã học được vài chiêu tự vệ từ ông ấy. Xin hỏi ông của cô là? Ông tôi tên là Thẩm Kiến Quốc. Thẩm Kiến Quốc Dương Thành Nhân, từng là trưởng bộ đội khu vực tác chiến, địa phận Dương Thành. Đúng vậy, hóa ra là cháu gái của lão thủ trưởng. Lão thủ trưởng dạo này sức khỏe có tốt không? Tôi đã muốn đến thăm từ lâu rồi, chỉ là không thể thoát ra. Hắn từng ở dưới quyền Thẩm Kiến Quốc. Nói chuyện vài câu, Lưu Lữ Trưởng đột nhiên nhớ tới một cái chìa khóa. Nhìn sang một bên bất an Hà Văn Bân. Hai đại đội trưởng có cô dâu tốt như vậy, đèn lồng thì khó tìm. Vừa rồi tôi ở cửa hình như nghe thấy bạn hét lớn. Nói gì không muốn cưới? Nguyên nhân là gì? Hà Văn Bân không ngờ mình lại xui xẻo như vậy. Vừa vặn bị thủ trưởng gặp. Thủ trưởng còn đánh giá cao như vậy. Thẩm Ngạn Ninh quay đầu lại nói chuyện dài. Cô ta không phải là hôn thê của tôi, là em gái vị hôn thê của tôi, thường xuyên bắt nạt tôi. Vị hôn thê lần này đột nhiên chạy đến nói với tôi đổi hôn, kết hôn với tôi, quá đột ngột. Tôi không thích cô ta, cho nên liền trực tiếp từ chối em gái của vị hôn thê. Tôi có thể giải thích chuyện này. Vị hôn thê của anh ấy và chồng sắp cưới của tôi đã yêu nhau. Người nhà thương lượng để chị em chúng tôi đổi hôn, bởi vì tôi mới là con gái ruột của Thẩm gia. Đối tượng hôn ước với anh Văn Bân vốn là tôi. Tôi là vợ chưa cưới của anh ấy. Lý Chính Vĩ bên cạnh Lưu Lữ Trưởng vẻ mặt nghi hoặc. Đại đội trưởng Hà, tôi nhớ trước đây anh đã tìm tôi rồi, đã chấp thuận cho một người đồng chí nữ nhập viện gia đình. Sao hôm nay lại có một vị hôn thê? Hà Văn Bân cố gắng che giấu, lại gặp phải câu hỏi này, sợ không dám nhìn hắn ra khỏi tầm mắt. Theo trí nhớ của anh Lục Chính Tiêu còn đáng sợ hơn Lưu Chuẩn Trưởng và Lý Chính Vĩ, bởi vì Lục Chính Tiêu là chú của hắn. Thủ trưởng, tôi có thể giải thích chuyện này. Giải thích đi. Khi đi ra ngoài là nhiệm vụ, có một sự việc ngoài nhiệm vụ, người đồng chí nữ tôi đã cứu. Gia đình cô ta muốn ép cô ta kết hôn với một người lớn hơn 30, còn có bạo lực gia đình, nhiều vợ chết mấy ngày trước không có lối. Người đàn ông chỉ có thể đến quân khu tìm tôi giúp, nhà an toàn nhất. Tôi để cô ta sống ở đó, nhưng mấy ngày nay tôi đều ở ký túc xá, chưa bao giờ về nhà gia đình qua đêm. Các đồng chí trong quân đội đều có thể giúp tôi làm chứng. Cậu để người ta đồng chí nữ ở chỗ cậu. Cậu là đầu heo hay là đầu bị lừa đá?
Cậu đã có hôn thê rồi, cậu không biết sao? Ở đâu không tốt? Nhất định phải ở nhà người nhà của bạn. Sau này ngươi để cho vị hôn thê của ngươi tự xử lý như thế nào? Gia đình cô ấy đang tìm cô ấy, bên ngoài không an toàn. Chuẩn tướng Trịnh Vĩ, nếu tôi không giúp Hồng Lâm, cô ấy bị dồn vào chân tường, bị ép sống không nổi. Tôi cũng là vì cứu người. Còn hôn thê của anh thì sao? Từ nhà người thân ở Dương Thành ngàn dặm đến đây, kết quả là có người đã sống ở đó rồi. Mắt Thẩm Ngạn Ninh dần đỏ lên, mắt đầy nước mắt. Anh Bân, thảo nào anh không cho tôi đến nhà người thân của anh, còn nói tôi sống không quen, muốn đưa tôi ra ngoài tìm một chỗ ở. Thì ra là nhà người nhà của anh đã có bà chủ rồi. Anh có thể nói với tôi sớm hơn. Anh yên tâm, tôi sẽ không dựa vào anh, càng không muốn ép anh cưới tôi. Chúng ta từ hôn đi. Tôi chúc anh và người yêu của anh tình cảm mặn nồng, cùng nhau già đi. Cô một lấy lôi làm tiến, đấm chết thằng khốn Hà Văn Bân. Muốn đặt chân lên hai chiếc thuyền, ăn trong bát nhìn trong nồi. Nếu không phải đây là quân phu, muốn cho hắn 10 đấm 8 cước, cho hắn biết tại sao hoa dâm bột chỉ đỏ. Ánh mắt mọi người nhìn Hà Văn Bân đều thay đổi. Mọi người trao đổi ánh mắt với nhau. Mọi người đều là đàn ông, họ đều hiểu hắn đây là muốn ông trái ông phải. Không phải. Ngươi giả bộ vẻ mặt ủy khuất làm gì? Tôi không biết, tôi tưởng tôi đã bắt nạt cô như thế nào. Vừa rồi cô đến đây ép hôn, chỉ thiếu chút màu chó ướt đầu mắng tôi thôi. Tôi vẫn chưa bị sai. Cô giả vờ gì? Tôi ghét nhất loại phụ nữ hai mặt giả tạo như cô. Hắn không muốn để Lục lão gia tử thất vọng về mình. Vốn là cái này, nếu không vẫn là nhẫn nhị kết hôn với người ta để ở nhà phơi. Nhưng bây giờ anh ấy không thể chịu đựng được nữa. Người phụ nữ độc ác. Hà Văn Bân chú ý thái độ của cậu. Đó là vợ chưa cưới của cậu, không phải tội phạm. Một người đi gọi cho đồng chí Trần Hồng Lâm ở bệnh viện gia đình. Phải hỏi trực tiếp, cô ta và Hà đại đội trưởng có quan hệ nam nữ không? Dạ, rõ. Chẳng bao lâu nữa Triệu Vĩnh Thành đã trở lại. Phía sau còn có một cô gái trẻ, có vẻ không cao, thân hình gầy, nhẹ nhàng, cho người ta một loại yếu đuối, cảm giác cần người chăm sóc. Đồng chí Lâm, đừng căng thẳng. Hôm nay tìm cô đến đây là có chuyện muốn hỏi cô. Mối quan hệ của cô với đại đội trưởng Hà là gì? Trần Hồng Lâm thấy nhiều lãnh đạo như vậy đều ở đây, như một con nai sợ hãi. Chúng tôi là Hồng Lâm, cô đừng sợ, có tôi ở đây. Hồng Lâm rất nhát gan. Tôi nói, im đi, để đồng chí Trần nói xem cậu cướp cái gì. Lát nữa sẽ cho cậu mở miệng. Đồng chí Trần, đừng sợ. Nói sự thật, tôi và đại đội trưởng không có quan hệ nam nữ. Anh ấy là vị cứu tinh của tôi. Gia đình muốn cưới tôi một ông già, người đàn ông lớn hơn tôi 30 tuổi, muốn tiền cưới vợ cho anh trai. Tôi không muốn cưới. Tôi không biết phải nhờ ai giúp, không có nơi nào để đi, chỉ có thể để anh ấy giúp đỡ. Tôi đã nói chúng tôi trong sạch. Trong sạch, cậu còn giả vờ cô ta là hôn thê của cậu. Bây giờ toàn bộ khu nhà đều biết cậu có một vị hôn thê, lại có thêm một vị hôn thê nữa. Vậy anh nói sao? Ánh mắt của Hà Văn Bân ở giữa hai người phụ nữ, một bên là cô gái có thiện cảm và thương hại, một bên là vị hôn thê do người lớn quyết định. Lục Chính Tiêu đang ở hiện trường, sắc mặt rất khó coi. Lý Chính Vĩ, tôi sẵn sàng rút lui để giúp họ. Đồng chí Thẩm, đừng lo, cô mới là đối tượng thật sự của đại đội trưởng Hà. Chuyện này là do Hà liên trưởng làm không đúng, nhất định phải trả lại cho cô một cái công lý, vì không liên quan gì đến đại đội trưởng và đồng chí Trần. Vậy thì hãy để cô ta chuyển ra khỏi nhà gia đình, tìm chỗ khác để ở. Đại đội trưởng, cậu lừa ba lãnh đạo nói đồng chí Trần là người nhà. Nhận tình người cũng là hảo tâm cứu người, xử lý nhẹ hơn mà không mắc quá nhiều sai lầm. Hủy tư cách thăng quân hàm trong năm nay, viết kiểm điểm 10.000 từ nữa. Đại đội trưởng Hà còn có gì muốn nói không? Hủy bỏ. Trần trưởng, tôi cũng tốt bụng giúp đỡ người khác. Trong quân đội cũng thường nói, quân đội nhân dân có sẵn sàng giúp đỡ người khác không? Sao có thể nghiêm trọng như vậy? Đại đội trưởng, xin lỗi. Cảm ơn anh đã chăm sóc em những ngày này. Tôi không nên liên lụy đến anh. Tôi đi đây. Chờ đã, Hồng Lâm, cô đi đâu vậy? Quay lại đi. Họ nhất định sẽ gả cô cho một người chồng bạo hành. Ông già, tôi hỏi rồi. Tên khốn đó đã đánh mấy bà vợ rồi. Cô lấy anh ta cũng sẽ bị đánh. Cô thật nhỏ bé và yếu đuối. Đến lúc đó cô phải làm sao? Đại đội trưởng Hà, thả tôi ra đi. Đây là mệnh của tôi. Trần Hồng Lâm mặt trắng bệch, trên mặt để lại hai dòng nước mắt. Hà Văn Bân vội rồi, kéo cô ta không cho đi. Thủ trưởng, chẳng lẽ các người trơ mắt nhìn cô ấy nhảy xuống hố lửa sao? Các thủ trưởng cũng áy náy, không nói nên lời. Để Trần Hồng Lâm đi cũng không phải, ở cũng không. Thẩm Ngạn Ninh, đây là mục đích của cô phải không? Đến đây đuổi Hồng Lâm đi, mục đích của cô đã thành công. Mọi người nói cô chỉ còn trẻ và rất bướng bỉnh. Tôi thấy cô là một phụ nữ độc ác. Thảo nào người Thẩm gia đều không thích cô, ghét cô. Tôi muốn từ hôn với cô, tất cả hậu quả tôi sẽ gánh chịu. Ai cưới cô gái như cô thì sẽ xui xẻo cả đời. Hà Vân Vân từ nhỏ không thích học tập, còn lẫn lộn với con trai của Vương gia nữa. Không có gì ngăn cản. Nếu không phải ở nhà nghiêm khắc, đưa hắn vào quân đội cải tạo, hắn cũng sẽ chẳng làm nên trò chống gì. Hà Vân Vân quá đáng rồi. Xin lỗi cô, Thẩm Ngạn Ninh. Cô đứng dậy, xông đến trước mặt hắn giơ tay cho một cái tát. Ai lại mù quáng thích anh như thế này? Đứng núi này trông núi nọ, thứ chó không mọc được ngà voi, đồ rác rưởi phun phân khi mở miệng. Từ hôn thì từ hôn, nhưng anh đã sai trước. Mời các vị thủ trưởng có mặt làm nhân chứng xem xét. Sau khi hai gia đình từ hôn, hôn nhân của hai bên không có liên quan gì nữa. Mặt anh có đau không? Xin lỗi, tất cả là lỗi của tôi. Tôi đã liên lụy đến anh. Nếu cô muốn đánh thì đánh tôi đi. Là tôi chủ động nhờ Bân ca giúp trước. Tôi hỏi cô có biết anh ta có hôn thê không? Trần Hồng Lâm im lặng không dám trả lời. Miễn là cô cảm thấy tốt hơn, có đánh chết tôi cũng không sao. Cô có biết không? Nếu không, làm sao cô có thể giả làm vợ chưa cưới của anh ta và sống trong cô đánh tôi đi. Đánh cô, tôi thả đi rửa chim. Dưới sự chứng kiến của mọi người, hai bên đã ký giấy từ hôn, ký tên lăn dấu tay. Hà Văn Bân bị hủy bỏ tư cách thăng quân hàm, 10.000 lần kiểm điểm, xem xét rồi mới xử phạt.
Hà Văn Bân không hài lòng cũng chỉ có thể chấp nhận kết quả trừng phạt. Long Công Thủ đối với Thẩm Ngạn Ninh lại sâu thêm vài phần. Thẩm, cô cũng đừng quá buồn. Quân đội của chúng tôi có rất nhiều người độc thân tuyệt vời. Đồng chí tốt tính, tùy cô chọn. Thẩm Nghiệp Ninh nghe rồi, mắt hoa đào sáng lên. Để tôi chọn còn có chuyện tốt như vậy. Thẩm Ngạn Ninh không muốn kết hôn, cô chỉ muốn đến đây cắt đứt quan hệ với Hà Văn Bân là được. Nếu không thì quên đi. Tôi thích người ta chưa chắc coi trọng tôi. Sao lại thế? Một cô bé xinh đẹp thông minh như vậy, nếu ai không nhìn chúng thì đúng là không có mắt. Lý Chính Vĩ không biết từ đâu lấy ra một cái sổ tay, mở ra chỉ thấy một danh sách dài và dài, làm người ta lóa mắt. Tôi có một danh sách lính độc thân, cứ chọn tùy thích. Chọn cái nào? Sắp xếp thời gian thích hợp để gặp nhau xem sao. Cô muốn loại nào? Đẹp trai, cao to chân dài, tuổi lớn hơn sẽ đau người. Trẻ thì có thể nói chuyện được, miễn là cô nói ra, tôi lập tức sắp xếp. Nhân phẩm được đảm bảo tốt hơn Hà Văn Bân gấp 10 lần trăm lần. Hà Văn Bân vểnh tai nghe thấy, trong mắt hiện ra một chút khinh thường. Trong quân đội không có mấy người đẹp trai hơn hắn, trông đẹp hơn hắn thì không có gia thế tốt. Ngoại trừ chú của anh ấy là Lục Chính Tiêu, nhưng Lục Chính Tiêu làm sao coi trọng người phụ nữ độc ác này. Tôi có một cháu trai cũng là lính. Chào tuổi cô, nếu không giới thiệu anh ấy với cô nhé. Cô nghĩ sao? Vậy là tôi cũng nhớ ra rồi. Một thời gian trước, cháu trai tôi bảo vợ tôi giới thiệu bạn gái. Đồng chí Tiểu Thẩm là hoa sắp có chủ rồi. Cho người cơ hội tốt như vậy, ngươi còn không nhanh lên, cẩn thận bị người khác cướp đi, cậu còn không khóc được. Đừng lo, tôi đã nói sẽ không lợi dụng nguy hiểm. Cái gì? Cái này gọi là lợi dụng mà vào. Tự giới thiệu, lấy luôn, cứ nắm đi. Chờ không có vợ thì đừng tìm chúng tôi mượn rượu giải sầu. Chu Hoài chỉ thấy anh ta vẫn thờ ơ. Vì hạnh phúc của anh em, hắn đánh miệng mấy vị thủ trưởng. Tục ngữ nói rất hay, lầu gần nước được trăng trước. Chúng tôi còn một người độc thân nữa, Chu Doanh Trường Bình. Lúc đó các chị dâu trong sân không ít, nói muốn giới thiệu cậu với ai đó. Cậu đã từ chối. Lần này tích cực như vậy, có phải là thích đồng chí Tiểu Thẩm không? Rất tốt. Không phải tôi, không phải anh. Ở đây không có gì cho hai cậu. Cảm ơn lòng tốt của các vị thủ trưởng. Tôi đã có một ứng cử viên rồi. Chỉ cần có người từ chối cô có thể tìm một bậc thang trèo xuống. Từ chối hẹn hò, chọn được rồi. Là ai? Vừa rồi Lý Chính Ủy để ý thấy ánh mắt của cô. Nhìn đằng kia, cứ tưởng cô ta cũng thích Chu Hoài. Tiểu đoàn trưởng Chu, người rất tốt, tính cách vui vẻ nói nhiều, dở miệng, con người bình tĩnh, là một thanh niên tốt, có động lực. Cảm ơn sếp, thủ trưởng chưa bao giờ khen tôi bình tĩnh như vậy, làm tôi rất phấn khích. Nhưng mà, cậu đã rất vui mừng. Không phải là đồng chí Tiểu Thẩm trên lầu sao? Cậu đã 27 tuổi rồi mà vẫn còn độc thân. Bây giờ đồng chí nữ nhìn chúng cậu, ngươi còn ngại ngùng không dám thừa nhận. Chưa có đồng chí nữ nào có gan. Vô Lý Ủy viên chính trị, xin lỗi, người tôi nói không phải là đồng chí Chu. Không phải đồng chí Chu. Là ai vậy? Lý Chính Vĩ lại nhìn sang bên kia, nhìn thấy Lục Chính Tiêu, hỏi không chắc chắn có phải là người tôi thích không? Là đại tá Lục. Hy vọng Lục Chính Tiêu có thể nhìn hiểu ánh mắt của tôi, nhanh chóng từ chối. Tuy nhiên, Lục Chính Tiêu không chỉ không hiểu ánh mắt ám chỉ, còn hiểu lầm là cô thích mình. Đây là sống tốt được vợ ngoan sao? Thì ra cô ấy cũng thích mình. Cái này hơi khó. Lục Chính Tiêu là chú của Hà Văn Bân, vị hôn thê cũ của cháu trai, làm sao có thể ở bên chú? Thứ hai, nghe nói Chính Tiêu, các đồng chí nữ đều có hứng thú với anh ta. Nhiều năm như vậy, không thấy anh ta đến gần một người đồng chí nữ nào. Nếu không phải hắn không muốn kết hôn thì là tiêu chuẩn quá cao. Nếu để Thẩm Ngạn Ninh bị người khác từ chối lần nữa, làm cho cô gái nhỏ buồn, thật là tội lỗi. Không, tôi không đồng ý. Chúng ta đã hủy hôn ước rồi. Tôi muốn cưới ai có liên quan gì đến anh? Cô biết hắn là ai không? Đó là chú tôi. Chú ơi, chú cô ý đấy phải không? Biết cô ấy là ai liền cố ý chọn ép buộc tôi. Ta mới không thích loại phụ nữ như ngươi. Ngươi chết kẻ tâm này đi. Trần Hồng Lâm cũng là lần đầu tiên nghe hắn nói qua là chú anh ta, đều nói cháu trai theo chú. Thảo nào Hà Văn Bân đẹp trai như vậy. Thẩm Ngạn Ninh thật sự rất biết chọn cho mình một chỗ phát triển tốt hơn, có nhiều quyền lực hơn. Sao mệnh lại tốt như vậy? Chú, chẳng lẽ cô ấy biết thân phận của mình liền sẽ đổi ý? Hà Văn Bân, anh bất tự luyến đi. Tôi chọn đội trưởng Lục không phải vì anh. Tôi không biết anh ấy là chú của anh. Nếu anh ấy muốn cưới tôi thì cưới tôi. Khi chúng tôi kết hôn, mày phải gọi tao là gì? Cháu trai tốt của tôi, vậy cũng phải là tôi coi trọng cô mới được. Tôi đồng ý cưới cô. Lời nói vừa rơi, vẻ mặt khiếp sợ nhìn Lục Chính Tiêu, mà Hà Văn Bân suýt chút nữa thì ngã xuống. Thẩm Ngạn Ninh xì keo cứng đơ, nghi ngờ tai mình nghe nhầm rồi. Anh nói gì vậy? Cô là muốn hắn trực tiếp từ chối chính mình. Sao lại đồng ý? Đồng chí Thẩm Ngạn Ninh, anh sẽ cưới em. Vốn là khi hai gia đình đính hôn, lựa chọn đầu tiên của Lục gia tử là con trai. Xem xét hai người cách nhau 10 tuổi, để cháu trai Hà Văn Bân và Thẩm gia kết hôn. Nếu sớm biết hắn sẽ thích Thẩm Ngạn Ninh, lúc đầu liền để cho cha hắn định hôn cho mình. Tốt lắm, đừng hứa với cô ta. Cô ta chọn chú để trả thù tôi, đừng để bị cô ta lừa. Hà Văn Bân, đừng tự làm mình đa tình, đái một vũng rồi tự soi lại cái nét đi. Tôi chọn đội trưởng Lục vì anh ta đẹp trai, vai rộng eo mỏng chân dài, nhẹ nhàng và chu đáo. Quan trọng hơn, tôi thích anh ấy. Anh ấy cũng thích tôi. Đại đội trưởng Hà, ở đây không còn gì cho anh nữa. Nhanh chóng quay về viết kiểm điểm. 10.000 chữ sẽ được giao trong vòng 2 ngày. Chú thực sự phải hứa với cô ấy.
Thẩm Ngạn Ninh là hôn thê trước của tôi, ông ngoại chắc chắn sẽ không đồng ý với cuộc hôn nhân của hai người. Bắt nạt, yếu đuối và đáng thương đều là giả vờ, tốt hơn cái túi rác ngu ngốc đó. Hai người giúp tôi đưa anh ta ra ngoài. Thế thôi, Chu Hoài và Triệu Vĩnh Thành hai người một trái một phải, nắm tay anh ấy, kéo người ra. Lệ Tân ném người ra ngoài, dùng quá sức. Anh Bân không sao chứ? Không sao đâu, nó không thể làm tổn thương. Vừa rồi tôi nhìn thấy Thẩm Ngạn thích giao tiếp bằng mắt với chú anh hơn, giống như đã biết nhau từ lâu rồi. Có lẽ cả hai thật sự thích nhau. Không thể nào, chú ấy không biết người phụ nữ đó. Tôi biết rồi, chắc chắn là Thẩm Ngạn Ninh. Người phụ nữ xấu xa đó cố tình tiếp cận chú tôi. Biết tôi không thích cô ấy, sẽ không cưới cô ấy. Không được tôi thì dụ dỗ chú tôi. Tôi nhất định phải nói với gia đình chuyện này, ngăn họ lại với nhau. Em về trước đi, tôi sẽ gọi. Trần Hồng Lâm nhìn bóng lưng của hắn, hy vọng thật sự có thể có người ngăn cản cô ta. Không ai muốn tình địch cũ của mình còn sống cùng mình một nhà, vẫn là họ hàng. Đồng chí Tiểu Thẩm thật có mắt nhìn. Hắn là đại tá lục đoàn của chúng ta, không chỉ có năng lực, còn đẹp trai nữa. Làm việc bình tĩnh, lãnh đạo tốt, trách nhiệm mạnh mẽ. Cô xem thân hình dày dặn này, bến đỗ này khiến người ta cảm thấy rất an toàn. Giống như cô nói, vai rộng, eo hẹp, chân dài. Muốn gì có đó, đáp ứng mọi yêu cầu của cô. Vâng, cảm ơn Lý Chính Vĩ. Không có gì. Chúng tôi nên cảm ơn cô. Giải quyết một vấn đề lớn của quân khu chúng ta. Mỗi lần giục cưới thằng nhóc đó, lại nói có người vào trung đoàn. Lâu gần 30 năm rồi, vẫn chưa kết hôn, cho nên hắn cũng không vội. Tôi xem sau này hắn còn có thể tìm cớ gì nữa. Ha ha, Lục lão quân trưởng và Thẩm lão thủ trưởng có giao tình thâm sâu, cả hai người đều biết rõ. Người lớn tuổi bên kia hẳn là không có vấn đề gì. Báo tin kết hôn sớm, có thể đồng ý cho hai người bất cứ lúc nào. Huấn luyện chiến đấu nhanh chóng, kết hôn cũng nhanh thôi. Tất cả theo sự sắp xếp của thủ trưởng. Chúng ta đều ra ngoài làm việc khác đi, để lại không gian cho hai đôi trai gái trẻ nói chuyện. Các thủ trưởng nói xong liền rời đi. Đột nhiên trong nhà chỉ còn hai người bọn họ, hai người lại trở thành đối tượng. Anh nói trước đi. Cô không ngờ vì nhất thời tức giận, lại có một cuộc hôn nhân nữa. Trong lòng rối loạn, cũng không biết là chuyện tốt hay chuyện xấu. Kinh nghiệm kiếp trước khiến cô sợ hãi về hôn nhân. Cô sợ bi kịch lặp lại. Đồng chí Thẩm Ngạn Ninh, tôi năm nay 28 tuổi, độc thân chưa kết hôn, quê ở thành phố Dương Thành, đại học sư phạm. Nếu cô không muốn xa nhà sau khi chúng ta kết hôn, chúng ta có thể ở Dương Thành. Thẩm Ngạn Ninh muốn hỏi có thể giả vờ nói chuyện vài ngày không? Sau đó nếu không thích hợp, có thể buông tay. Tôi có thể hỏi một câu được không? Anh đang giúp cháu trai của anh bù đắp cho tôi, nên không từ chối tôi. Có phải vậy không? Tôi thích em không liên quan gì đến ai cả. Vậy anh thích gì ở tôi? Thẳng thắn, đương nhiên phải nói sự thật. Thích nụ cười xinh của em, thích mọi thứ về em, bao gồm cả cách em đánh và chửi thề. Thẩm Ngạn Ninh tim đập thình thịch, một chút tội lỗi trong mắt cô đều lộ ra rồi. Chẳng lẽ là do kỹ năng diễn xuất của mình quá kém, bị hắn nhìn ra mình là giả khóc? Chưa hiểu hết, để sau này tìm hiểu. Em cũng có thể từ từ hiểu tôi. Đại tá Lục sau này xin chỉ dẫn nhiều hơn. Đã đến chỗ này rồi cũng không thể lùi bước. Thử với anh ta vậy. Lục Chính Tiêu anh dũng thiện chiến. Lục Chính Tiêu tên thật hay. Giờ chúng ta đi đâu? Tôi có một phòng ở nhà gia đình, 2 phòng 1 phòng. Chân cô bị thương, bên trong nhà khách không có phòng tắm riêng. Đi đến nhà tắm, em sống ở đó trước. Tôi sẽ ở trong ký túc xá quân khu, chờ giấy phép trước khi chuyển về. Chu Hoài và Triệu Vĩnh Thành vẫn chưa đi. Hai người một trái một phải thăm dò ở cửa nhìn vào bên trong, cho đến khi nhìn thấy hai người đi ra thì muốn chạy. Nếu không có gì khác, lại đây giúp tôi lấy hành lý. Chị dâu chân bị thương không tiện. Lão Lục, khi nào có thể uống rượu mừng của cậu? Vâng, đúng vậy. Mọi người đều đang chờ ăn kẹo cưới của cậu đây. Càng sớm càng tốt. Chân em bị thương không tiện đi. Tôi ôm em. Thẩm Ngạn Ninh sợ ngã xuống, nhanh chóng ôm cổ anh ta, suốt đường về nhà người nhà. Mọi người thấy Lục Chính Tiêu ôm một cô gái, đều tò mò hỏi hai người phía sau hắn. Đội trưởng Lục ông ai vậy? Nhìn lạ quá, chưa từng thấy. Không phải người trên đảo của chúng ta phải không? Đó là đối tượng của đại tá chúng ta, là chị dâu của chúng tôi. Chị dâu đang trên đường đi đến đây, bắt được những kẻ buôn người, chân bị thương. Đoàn trưởng liền ôm cô ấy trở về. Đội trưởng Lục có đối tượng rồi, tôi muốn giới thiệu cháu gái tôi với anh ta. Tôi đã nghe trước đó, Đoàn Văn Công rất nhiều đồng chí nữ đều thích. Đoàn trưởng Lục, hắn đều không thèm nhìn, chắc là do tiêu chuẩn quá cao. Cô gái trong vòng tay anh ta vừa rồi, trông như một ngôi sao điện ảnh, đẹp là đẹp, chỉ là nhỏ nhắn thôi. Cái eo nhỏ kia còn không bằng đùi của tôi, cũng không biết có chịu được thân hình của Đoàn trưởng Lục không. Vậy phải xem đoàn trưởng có thương hoa tiếc ngọc không.